sự thay đổi thái độ của Triệu Lệ Dĩnh, sự thật đằng sau xì căng đan của Phùng Thiệu Phong, sự nghiệp thăng tiến chóng mặt của Triệu Lệ Dĩnh từ diễn viên phụ lên ngôi sao, mối quan hệ của cô với Phùng Thiệu Phong, cả trong lẫn ngoài màn ảnh, cuối cùng đã kết thúc. Sau khi ly hôn, cô, vì muốn bảo vệ con trai, đã khuyên anh đừng lợi dụng anh để quảng cáo, trong khi anh đang sa lầy trong vòng xoáy bê bối. Câu chuyện của cặp đôi này hé lộ những niềm vui và nỗi buồn thực sự của ngành giải trí dù thế. Giới danh vọng và tiền bạc có hỗn loạn đến đâu, cha mẹ vẫn luôn phải ghi nhớ những nguyên tắc cơ bản của mình. Số phận đã quay trở lại, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, một cô gái tỉnh lẻ và một quý tộc Thượng Hải, đã cùng nhau hát lên một bản giao hưởng cuộc sống gợi nhớ đến, bạn có biết. Nhưng cuối cùng, họ đã chia tay, họ gặp nhau trên phim trường và có một đứa con, nhưng cuộc hôn nhân của họ cuối cùng đã tan vỡ. Kiểu nói bóng gió này quá phổ biến trong những câu chuyện phiếm về người nổi tiếng, nhưng hãy cùng lạc đề và thảo luận về một điều gì đó nhân văn hơn. Vài ngày trước, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ đăng tải trên mạng xã hội dòng trạng thái rõ ràng, đừng dùng con để thổi phồng tin tức. Sự việc này cũng giống như vụ việc hôm qua khi một bà cụ chặn phóng viên ở cổng khu chung cư của mình, thật đau lòng, và điểm mấu chốt là bà đang bảo vệ con mình. Làm mẹ rồi, ai mà thoát được chứ? Mạng xã hội lập tức xôn xao với những bình luận kiểu, sao ông bố Phùng Thiệu Phong này lại không lên tiếng? Các tìm kiếm thịnh hành cũng rầm rộ. Nhân tiện, Triệu Lệ Dĩnh không sinh ra đã là nữ hoàng giao thông. Hành trình của cô ấy là một hành trình mà ít ai có thể hiểu được. Năm 2006, cô gái trẻ Triệu Lệ Dĩnh tham gia chương trình Yahoo Star Search. Cô may mắn giành chức quán quân trong nhóm của Phùng Tiểu Cương và vô tình ký hợp đồng với Hoa Nghĩ, bắt đầu sự nghiệp quảng cáo, nhưng đừng cho rằng đây là một sự nghiệp thăng tiến nhanh chóng. Phùng Tiểu Cương không hoàn toàn hài lòng với những quảng cáo của mình và hai người đã không còn đối đầu nhau kể từ đó. Thật lòng mà nói, cô gái này bước vào ngành giải trí với hai bàn tay trắng, tự lực cánh sinh. Làm diễn viên phụ quả là một thử thách khó khăn, suốt 5 năm. Cô liên tục thay đổi vai diễn, nhanh như thay giày cao gót, nhảy việc ở bất cứ đâu có vai diễn. Năm 2011, cuối cùng cô cũng nhận được vai Thanh Nhi trong Tân Mỹ Nhân Công Chúa, đánh dấu sự khởi đầu sự nghiệp của mình. Hãy nhìn cô ấy, kể từ đó, cô đã tham gia hàng loạt phim truyền hình ăn khách bao gồm Lục Trinh Truyền Kỳ, Cùng Nhau Đến và Hoa Du Ký, liên tiếp giành được tượng vàng. Cụm từ nổi tiếng tự thân khắc sâu trong tâm trí cô. Nhưng Phùng Thiệu Phong lại không nghĩ vậy. Sinh ra ở Thượng Hải, trong một gia đình khá giả, anh rất thích món sườn hầm của cha mình và theo học tại Học viện Hí kịch Thượng Hải, nơi anh dễ dàng giành được vai chính. Khóa Thanh Thu đã hoàn thành việc quay phim vào năm 2009 và anh đã giành được một giải thưởng truyền hình. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Cô vẫn đóng vai một thị nữ trong cùng một bộ phim, một người là nhân vật chính, người kia là một nhân vật phụ ít được nhớ đến. Khoảng cách giữa hai người xa như trời với đất. Phùng Thiệu Phong cũng rất bền bỉ, giành được nhiều giải thưởng cho Tiệc Tùng và Đồ Vật Lang, và lượng người hâm mộ của anh rất cuồng nhiệt. Đến năm 2018, cả hai cùng đóng chung trong Minh Lan Truyện và Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành đối thủ ngang hàng với Phùng Thiệu Phong. Người thị nữ trước đây giờ đã trở thành nữ chính hiện đại, người vợ đúng nghĩa của bộ phim. Các tay săn ảnh liên tục theo dõi họ và những màn tương tác ngọt ngào của họ luôn là nguồn tin nóng hổi. Nhưng cả hai đều phủ nhận, chỉ công bố giấy chứng nhận kết hôn và đăng tải giấy chứng nhận kết hôn chính thức. Triệu Lệ Dĩnh 31 tuổi, Phùng Thiệu Phong 40 tuổi. Trong thời gian đó, Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố đang nghỉ ngơi, làm dấy lên những đồn đoán về việc cô mang thai, nhưng cả hai đều phủ nhận một cách dứt khoát. Không lâu sau, vào tháng 1 năm 2019, việc mang thai được xác nhận và em bé chào đời vào tháng 3. Cư dân mạng phàn nàn rằng họ nói một đằng, làm một nẻo. Bất chấp những lời chỉ trích trên mạng, người hâm mộ vẫn kiên nhẫn hơn, đưa mọi chuyện đi xa hơn. Theo thời gian, những nghi ngờ dần tan biến và những lời chúc phúc lại đến. Vài năm sau, tin đồn ly hôn xuất hiện và Phùng Thiệu Phong đã kiện những cư dân mạng lan truyền tin đồn. Nhưng sự thật không thể che giấu. Ngày 23 tháng 4 năm 2021, tin tức ly hôn bất ngờ ập đến như sấm sét, gây chấn động dư luận. Đáng buồn thay, cặp đôi thậm chí còn chưa tổ chức đám cưới. Có thể coi đó là một trường hợp tự chuốc lấy thất bại, hoặc đơn giản là bản chất khó lường của cuộc sống. Cuối cùng họ vẫn chia tay. Nói đến chuyện ngồi lê đôi mách, paparazzi còn điêu luyện hơn cả chủ nhà hàng gà kho ở tầng dưới. Ngày 19 tháng 9, Triệu Lệ Dĩnh bị chụp ảnh đang băng qua đường cùng con trai, Tương Tường, nhìn rõ cả từ phía trước lẫn phía sau. Tin tức lan truyền chóng mặt trên mạng, và chủ đề này trở thành chủ đề thịnh hành. Không hề khoa trương, tối hôm đó, Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố, đừng chụp ảnh con trai tôi nữa. Lời nói vừa nghẹn ngào vừa xúc động, cư dân mạng hết lời khen ngợi sự tận tâm của cô, minh chứng cho lòng trắc ẩn của bậc làm cha mẹ. Dĩ nhiên, chồng cũ của cô, Phùng Thiệu Phong, cũng bị liên lụy.
Thành thật mà nói, sau khi ly hôn, 9 trong 10 bài báo về việc anh xuất hiện trên báo đều liên quan đến chuyện tình cảm. Anh hoặc bị bắt gặp dạo phố cùng những người phụ nữ lạ, hoặc bị thổi phồng chuyện hôn nhân với Cảnh Điềm. Chuyện ồn ào nổ ra, và cuối cùng cả Phùng Thiệu Phong lẫn Cảnh Điềm đều lên tiếng phủ nhận tin đồn. Cảnh quay này còn cuốn hút hơn cả kịch bản. Tại sao mọi người lại tin rằng anh luôn lãng mạn? Phùng Thiệu Phong đã có rất nhiều mối tình kể từ những ngày còn học tại Học viện Hí kịch Thượng Hải. Anh từng có mối quan hệ nồng nàn với đàn em từ Lâm Văn hồi đại học. Sau này, ngay cả những mỹ nhân như Hồ Hạnh Nhi, An Diệc Phàm và Hoắc Tư Yến cũng bị đồn là đã từng qua lại với anh. Trong quá trình quay phim Hoàng Cung, ngay cả Dương Mịch cũng bị đồn là bạn gái anh. Một tin đồn được truyền thông thổi phồng, nhưng dường như chẳng có gì xảy ra. Năm 2012, Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni công khai thể hiện tình cảm, nói rằng nếu chia tay hãy đọc ngược tên anh lại. Đúng như dự đoán, mọi chuyện không thành. Sau đó, ngôi sao nữ Lâm Vân cũng gặp sự cố nhỏ khi đi du lịch cùng anh, nhưng cả hai đều không thừa nhận, như sương mù, mưa gió. Nếu so sánh, số lượng bạn trai tin đồn của Triệu Lệ Dĩnh gần như vô tận. Đáng chú ý nhất là mối tình thời thơ ấu của cô với Trần Hiểu trong quá trình quay phim Lục Trinh truyền kỳ. Hồi đó, họ thường xuyên tương tác, thậm chí còn bị chụp ảnh nắm tay và giao tiếp bằng mắt, nhưng Trần Hiểu chưa bao giờ công khai nhắc đến chuyện hẹn hò. Khi tin đồn về mối quan hệ của anh với Trần Nhiên Hy nổ ra, Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng hủy theo dõi họ, và cả hai mất liên lạc. Ai mà chẳng từng trải qua những mối tình thời trẻ chứ? Nhưng khi nói đến những người trong ngành giải trí, ngay cả những gợn sóng nhỏ nhất cũng có thể bị phóng đại thành sóng thần. Nhưng giờ họ không còn độc thân và đã có con ở nhà, họ không nên để trẻ vị thành niên bị cuốn vào những chuyện nhỏ nhặt này. Thành thật mà nói, như Triệu Lệ Dĩnh đã yêu cầu, truyền thông và người hâm mộ, trong khi các bạn có thể theo đuổi các ngôi sao, hãy ngừng lợi dụng trẻ em để thu hút lượt xem. Những bức ảnh quyến rũ của Phùng Thiệu Phong tại Venice đã gây ra nhiều tranh cãi. Đằng sau, cuộc chia tay êm đẹp của anh với Triệu Lệ Dĩnh là gì? Tình yêu và thù hận trong giới giải trí, tưởng chừng như bình thản và điềm tĩnh, lại thường đầy dẫy mâu thuẫn. Khi nhắc đến món hầm cà chua, khoai tây và ngỗng của giới giải trí, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, hai người yêu cũ, luôn là món ăn quen thuộc, không bao giờ chán. Gần đây, Phùng Thiệu Phong đã dành thời gian ở Venice, đăng tải hàng loạt ảnh lên WeChat Moment. Cách anh khéo léo sử dụng hiệu ứng ánh sáng và bóng tối thực sự khơi gợi sự tò mò của người xem. Ngoại hình của Phùng Thiệu Phong hoàn toàn trái ngược với nhiều năm trước. Chẳng trách có người nói, Triệu Lệ Dĩnh giờ chắc ngủ ngon rồi. Nhưng những người tò mò lại tự hỏi, liệu những bi kịch chia ly, đoàn tù, yêu hận trong giới giải trí có thực sự được giải quyết dễ dàng? Liệu người yêu cũ có thể dễ dàng buông tay như vậy? Hãy cùng khám phá sự thật đằng sau chuyện này và phân tích những cuộc hội ngộ tái hợp trong giới giải trí. Đợi đã, đừng vội vàng gửi lời chúc phúc chân thành đến người yêu cũ. Phùng Thiệu Phong thản nhiên đăng tải cuộc sống thường ngày, thong thả dạo phố, thoáng nhìn khoảnh khắc ấy, nhận được những lời khen ngợi và bình luận trên mạng. Cuối cùng cũng buông tay rồi, nhưng bạn nghĩ anh ấy là một con lười được giải thoát khỏi lồng giam, hoàn toàn tự do sao? Ai tin vào điều đó thật ngốc nghếch. Ngành giải trí, một chiến trường bất tận với những tin đồn xoay vần phía trước của Dương Mịch, quyền lực ngang ngửa của Nghê Ni và Lâm Vân thỉnh thoảng lại xuất hiện. Ai mà chẳng từng gần gũi, giờ lại xa lạ. Họ nói anh yêu em, chúc em may mắn với vẻ mặt vui vẻ. Chẳng ai muốn đào sâu vào những cảm xúc ẩn giấu. Những người đứng xem, say mê với những món ăn ngon, luôn chờ đợi một ly đồ uống để dùng kèm. Điều này làm tôi nhớ đến món hoành thánh ôn châu ba vị tươi trong các nhà hàng nhỏ ở Đông Bắc Trung Quốc. Vỏ mỏng, nhân đầy đặn, nước dùng sủi bọt. Nếu không cẩn thận, bạn sẽ bị bỏng miệng. Nói cho cùng, Phùng Thiệu Phong đã dày công vun vén và gặt hái thành quả một cách tỉ mỉ qua nhiều năm, tham gia cả lớn lẫn nhỏ trong trò chơi tình ái. Mối tình của Dương Mịch, tưởng chừng như chỉ là một cuộc gặp gỡ thoáng qua, thực ra lại ẩn chứa nhiều ẩn ý. Câu chuyện thẳng thắn và cởi mở, kéo dài 3 năm của Nghê Ni vẫn tiếp diễn sau khi họ chia tay. Mỗi người đều tìm cho mình một hướng đi riêng sau một cuộc chia tay êm đẹp. Những bức ảnh bếp chung của Lâm Vân khiến ngay cả Quỳnh Giao cũng phải thốt lên, dưa lưới này được chăm chút kỹ lưỡng quá. Mãi đến khi anh gặp Triệu Lệ Dĩnh, công thức tình yêu kinh điển, thông báo chính thức cộng kết hôn chớp nhoáng cộng ly hôn bí ẩn, mới xuất hiện một cảnh quay lặp đi lặp lại hàng ngàn lần. Cuộc sống lặp đi lặp lại như một phần tiếp theo. Đối với khán giả, điều này còn thú vị hơn cả việc xem phim truyền hình. Trở lại với những lần xuất hiện ở Venice, Phùng Thiệu Phong, ban ngày diện vest thắt cà vạt, ban đêm mặc áo phông quần ống rộng, đã thay đổi phong cách, như dòng sông Dương Tử sau cơn mưa lớn. Hôm qua ngập lụt, giờ lại phẳng lặng. Anh tựa vào lan can cầu đá, mỉm cười vô tư lự. Có lẽ vì cuối cùng cũng không cần phải diễn xuất nữa.
nhưng nỗi ám ảnh lớn nhất của cư dân mạng vẫn là chuyện tình cảm của anh, với những tin tức như Cảnh Thiên kết hôn chớp nhoáng và Chu Lâm ra đi chơi, những tin tức lan truyền không ngừng, thậm chí còn gây xôn xao. Nhưng cái nỗi này không chỉ toàn là chuyện ngồi lê đôi mách, ai mà chẳng có bí mật chứ. Sau ly hôn, lang thang trên phố cùng con nhỏ, cố gắng là một người cha đáng tin cậy, ranh giới giữa người thắng và kẻ thua chỉ cách nhau vài giây. Lão Vương của người khác có thể chỉ mỉm cười gật đầu khi gặp vợ cũ trên đường đưa con đến trường mẫu giáo, trong lòng dâng lên những cảm xúc lẫn lộn. Vậy nên, khi người bình thường chứng kiến cảnh tượng náo nhiệt này, ít nhiều họ cũng đang tự nhìn lại chính mình. Nhìn bề ngoài, cả hai nhân vật chính đều đã ổn định trong vùng an toàn của mình. Phùng Thiệu Phong, với giải thưởng điện ảnh quốc tế và hình ảnh ấn tượng, lặng lẽ quan sát sự thay đổi của cuộc sống với nụ cười trên môi. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh lau khô nước mắt và theo đuổi sự nghiệp, duy trì sự nghiệp diễn xuất và duy trì danh tiếng. Nhưng người thường không mù quáng, ai mà không biết những dòng cảm xúc ẩn chứa bên dưới những năm tháng bình yên này. Một cuộc chia tay êm đẹp chỉ là một cái vỏ bọc. Trong khi nhiều người trên mạng tuyên bố rằng chia tay là kết cục tốt nhất, thì ít ai thực sự đồng cảm. Cuộc sống của mỗi người đều là một mớ hỗn độn, và việc thực sự nói lời tạm biệt với quá khứ mà không ngoảnh lại đòi hỏi một tâm trí thực sự bình tĩnh và điềm tĩnh. Hầu hết mọi người chỉ tỏ ra cứng rắn bên ngoài, cảm nhận nỗi đau của cuộc đời, nghĩ rằng mình đang sống tốt, trong khi âm thầm mất ngủ. Trong khi đó, truyền thông lại thổi bùng cơn sốt tin đồn, mỗi bức ảnh hay bài đăng lại khơi mào một làn sóng tin đồn mới. Một số người ủng hộ người đàn ông thốt lên Phùng Thiệu Phong cuối cùng cũng hiểu ra vấn đề, trong khi những người khác lại than thở về sự bất công của người phụ nữ, gọi bà là người cha vô trách nhiệm. Một số cư dân mạng dường như nhiệt tình, thậm chí còn tiết lộ chuyện nội bộ về vụ ly hôn, cáo buộc bà về mâu thuẫn mẹ chồng nàng dâu hoặc thiếu sự đồng điệu, thậm chí bịa đặt những câu chuyện vu vơ. Thị trường tin đồn bùng nổ phản ánh cảm xúc của con người hiện đại, giống như những bà lão tắm nắng ngoài chợ, miệng vẫn ngậm ngùi, tâm trí rộn ràng, những cuộc trò chuyện sôi nổi và ồn ào. Danh tiếng là một chuyện, tình cảm chân thành lại là chuyện khác. Đối với Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, mỗi người đều tự gói ghém những mớ hỗn độn của riêng mình như một món quà được chế tác tinh xảo, lớp vỏ ngoài lấp lánh, không hề để ý đến những rối ren đắng cay bên trong. Ly hôn, chia tay, cùng nuôi dạy con cái, mỗi bước đi đều không hề dễ dàng. Chưa kể đến sức ảnh hưởng to lớn đằng sau họ, liên tục khơi dậy những cuộc tranh luận mới. Các nhóm người hâm mộ ở cả hai bên đều la hét vào mặt nhau, cho rằng đoàn kết thì có lợi cho cả hai, còn chia tay thì vô hại. Bề ngoài hòa hợp thì rực rỡ, nhưng thực tế lại là một cuộc chiến âm ỉ. Đây không phải là một cuộc chia tay trang trọng, mà là một cuộc chiến không thể nào trang trọng hơn. Đúng lúc mọi người nghĩ rằng mọi chuyện đã lắng xuống và thế giới tin đồn cuối cùng cũng lắng xuống, một sự đảo ngược ngoạn mục đã xảy ra. Phùng Thiệu Phong gần đây đang có phong độ rất tốt, tỏa sáng tại các liên hoan phim quốc tế và thoải mái trong cuộc sống thường ngày, nhận được những lời khen ngợi nồng nhiệt từ cư dân mạng. Những người than thở cuối cùng thì anh ấy cũng buông tay rồi. Tuy nhiên, chuyện tình cảm của anh không hề đơn giản như bạn nghĩ. Ngành giải trí vốn nổi tiếng với những xung đột gay gắt, và việc bắt hoàng tử chuyển nhà lại đầy rẫy những kịch tính, cả công khai lẫn ngấm ngầm. Một khi tin đồn nổ ra, ngay cả những lời phủ nhận liên tục cũng không thể chống lại sự phẫn nộ của công chúng. Chủ đề chung giữa hai người không còn là ai đúng ai sai, mà là làm thế nào để dàn dựng cảnh hòa giải một cách hiệu quả. Giống như món mực nướng ở một quầy hàng chợ đêm Đông Bắc bớt cay hơn một chút, liệu có thú vị không? Mỗi lần anh ấy bị bắt gặp đi chơi cùng các con, nó lại trở thành một màn kịch hai chiều mới, một hiện tượng quốc gia đích thực. Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa lại bị chỉ trích, điểm nhấn trong sự nghiệp của cô đến khi cô quyết định rũ bỏ cái mác cảm xúc và giành chiến thắng, nhận được làn sóng chúc mừng từ cư dân mạng. Đừng cho rằng đây là kết thúc. Theo logic này, việc buông bỏ trong danh dự của Phùng Thiệu Phong chỉ là một sự điều chỉnh chiến thuật khác trong cuộc đời anh. Trong ngành giải trí, mỗi lần chia tay đều là khởi đầu cho một kịch bản mới. Dù là dư luận đang suy yếu hay những trò đùa khiếm nhã mới nhất, chỉ cần một dấu hiệu nhỏ nhất của rắc rối cũng lập tức gây náo loạn trên mạng. Ai cũng mong mỏi hòa giải, chờ đợi quả ngọt chín mùi. Ai cũng biết ngành giải trí không có sự ổn định thực sự. Những lời như chúc phúc cho nhau hay chia tay thôi, hầu hết chỉ là để cho có. Giống như cô bán trứng ở siêu thị, cô ta nói không ham muốn, nhưng thực ra cô ta tính toán hơn ai hết. Đằng sau cuộc chia tay nhẹ nhàng ấy là những điều vụn vặt của thực tế. Bất chấp những ồn ào của thế giới bên ngoài, các nhân vật chính đều có câu trả lời riêng. Có người nói Phùng Thiệu Phong đã được phong làm Phượng Hoàng quyền năng, còn Triệu Lệ Dĩnh thì tái sinh từ đống tro tàn. Nhưng cuộc sống vốn dĩ không có kịch bản, làm sao có thể có một quy trình hoàn hảo. Buông bỏ thường khó khăn hơn yêu lại, hầu hết mọi người đều xem nhẹ điều đó.
nhưng trái tim họ đã đầy dẫy những xáo trộn. Sau khi cuối cùng cũng lắng xuống, các trang tin đồn sắp đóng cửa. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã thu mình vào thế giới nhỏ bé của riêng mình, nhưng cảm giác nhàm chán vẫn tràn ngập trên bảng tin mạng xã hội của họ. Với những tin tức giải trí ít nghiêm túc hơn, ngay cả các nhóm WeChat của người cao tuổi và ông bà cũng tràn ngập những tin nhắn kiểu như nhìn kia, người này người kia vẫn chưa hoàn toàn buông bỏ. Cuộc sống của hai nhân vật công chúng này đã bị cô đọng lại thành những tờ giấy nhớ, mọi cảm xúc của họ đều bị đốt cháy và nung nấu. Đôi khi, sự bình yên bề ngoài có thể trở thành một cuộc khủng hoảng lớn hơn. Những người xem biết rằng một chương trình không khói không lửa sẽ chỉ làm sâu sắc thêm nỗi lo lắng bị mắc kẹt trong sự bình yên. Những lời lẽ chia tay đầy dịu dàng đã bị lạm dụng, và tranh cãi liên miên lại bùng phát. Mỗi khi Phùng Thiệu Phong chụp ảnh cùng con, cư dân mạng lập tức khen ngợi anh là ông bố tốt, nhưng rồi lại nhận được hàng loạt bình luận như chẳng phải đó chỉ là tâm lý bù trừ thôi sao. Diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh rất tốt, và cô được khen ngợi là một người phụ nữ mạnh mẽ, nhưng rồi lại bị đào sâu vào những câu hỏi như cô ấy đang che giấu nỗi đau của mình sao? Ai đang châm ngòi cho ngọn lửa? Ai đang tỏ ra hoài nghi? Tuy những bình luận có vẻ hợp lý, nhưng những cảm xúc ẩn chứa bên trong đã ăn sâu bén rễ. Gia đình nào cũng có những rắc rối riêng, huống hồ là những người nổi tiếng này. Mình chia tay thôi, nghe có vẻ hay ho, nhưng mọi người lại thích tin vào cốt truyện hơn là cuộc sống. Luôn có những kẻ viết lại mọi thứ, làm phức tạp hóa những vấn đề đơn giản. Rõ ràng, cả hai bên đều đang làm tốt, vậy mà thế giới bên ngoài lại tìm cách gây rắc rối, liên tục khơi dậy những lời chỉ trích trên mạng. Chia tay không phải là tận thế, cũng không phải là trường hợp anh em đang cần sự giúp đỡ. Làm sao có thể có nhiều sự đồng cảm đến thế? Kết thúc êm đẹp chính là kỹ năng khó khăn nhất, chịu đựng nỗi cô đơn và những lời đồn đại. Nhưng hầu hết mọi người đều không làm được, nên chỉ biết khóc khi chứng kiến cảnh chia ly của người khác. Nói đến đây, chúng ta hãy cùng suy ngẫm về điều này. Ý tưởng chia tay trong sự tôn trọng, mỗi người đều hạnh phúc, dường như phổ biến, nhưng thực sự sống đúng với nó có lẽ còn hiếm hơn cả trúng số. Khi một cuộc hôn nhân đi đến hồi kết, làm sao người ta có thể dễ dàng bỏ đi? Ngay cả những người bình thường cũng phải vật lộn với điều này, chứ đừng nói đến Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, cả hai đều đang là tâm điểm chú ý. Quan niệm cho rằng buông bỏ tự động dẫn đến hạnh phúc cũng là một huyền thoại thú vị. Thực tế, nhiều sự ra đi không phải do sự cởi mở, mà là do thiếu lựa chọn. Ai mà chưa từng, dưới áp lực đè nặng của thực tế, ép buộc bản thân phải giả vờ là người chiến thắng. Mặc dù nói, lời chúc phúc có vẻ như là một sự xáo trộn nội tâm, nhưng sự trưởng thành trong thế giới này thường được tôi luyện qua những thất bại lặp đi lặp lại và những khoảnh khắc khó xử. Nhìn thấu mọi việc mà không nói ra là dấu hiệu của trí thông minh xã hội cao, chứ không phải là hào quang của một kết thúc có hậu. Vì vậy, đừng chỉ tập trung vào việc gửi gắm lời chúc phúc trân trọng, chính chúng ta mới là những người chứng kiến cần phải tỉnh táo lại. Phước lành là thật, lời đồn là giả, và chúng ta phải tự mình trải nghiệm cuộc sống. Thật lòng mà nói, liệu chia tay và sống hạnh phúc mãi mãi có thực sự là cái kết nhẹ nhàng nhất không? Phải chăng chúng ta chỉ đang đọc quá nhiều bài viết truyền cảm hứng và cảm thấy quá ủy mị, hay đây chỉ là một sự bù đắp bất lực? Bạn nghĩ Phùng Thiệu Phong đã thực sự buông bỏ? Liệu Triệu Lệ Dĩnh có thực sự toàn tâm toàn ý cho sự nghiệp? Hay chính sự ám ảnh của khán giả khiến cho một lối ra đi thanh thản trở nên khó khăn hơn? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận nhé. Chúng tôi chỉ đang vui đùa với câu chuyện của người khác, nhưng nếu đó là câu chuyện của chính bạn, chắc hẳn bạn sẽ chỉ lẩm bẩm về nó thôi.